Thưa quý vị và các bạn, chào mừng các bạn đến với bản tin ngày hôm nay. Xin chúc quý vị có được ngày mới an lành và một ngày làm việc nhiều niềm vui. Hôm nay đài chúng tôi gửi tới quý vị bài phân tích. Tiến sĩ Diêm Lệ Mộng nói sẽ sớm công bố bằng chứng nCoV là virus nhân tạo. Chủ tịch Hạ viện Mỹ bị kiến nghị truy tố vì đi làm tóc không đeo khẩu trang. Biden chọn O'Cree cho thương vị TikTok tại Hoa Kỳ. Sấm sét từ Quốc hội Mỹ, gần 2 năm 366 dự luật nhắm vào Trung Quốc. Anh hối thúc đưa tàu sân bay tới Biển Đông. Sau đây là chi tiết nội dung. Tiến sĩ Diêm Lệ Mộng nói sẽ sớm công bố bằng chứng nCoV là virus nhân tạo. Tiến sĩ Diêm Lệ Mộng, nhà virus học Trung Quốc đã đào thoát sang Mỹ hôm 11 tháng 9 tuyên bố cô sẽ sớm công bố bằng chứng cho thấy virus corona được tạo ra từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Cô Diêm cho biết Bắc Kinh đã biết rõ về virus corona trước khi công bố dịch. Nữ tiến sĩ Diêm đã phải chạy trốn sang Mỹ vào tháng 4 vì lo ngại tính mạng bị đe dọa khi cô nắm giữ nhiều bí mật về virus Vũ Hán. Hôm 11 tháng 9, cô xuất hiện trên chương trình Loose Woman của Anh từ một địa điểm bí mật và nói rằng tất cả các báo cáo viết rằng COVID-19 có nguồn gốc từ chợ hải sản ở Vũ Hán đều không đúng. Cô Diêm cho biết cô dự định công bố một báo cáo có bằng chứng cho thấy virus corona là do con người tạo ra. Điều đầu tiên là chợ hải sản ở Vũ Hán chỉ là bình phong và loại virus này không phải là từ tự nhiên, tiến sĩ Diêm nói. Khi được hỏi virus corona đến từ đâu, nhà khoa học trả lời, nó đến từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. Cô giải thích, trình tự bộ gen giống như được con người sắp xếp và dựa vào đó mọi người có thể xác định được những điều này. Tôi sẽ sử dụng bằng chứng này để cho mọi người biết tại sao virus lại đến từ phòng thí nghiệm ở Trung Quốc, tại sao họ là người tạo ra nó. Bất cứ ai, ngay cả người không có kiến thức về sinh học, sẽ vẫn có thể đọc nó và tự mình kiểm tra, xác định và xác minh, cô Diêm nói thêm. Điều quan trọng là chúng ta phải hiểu về nó, chúng ta không thể đánh bại nó đe dọa tính mạng con người. Nữ tiến sĩ cũng cho biết trước khi bỏ trốn khỏi đất nước của mình, thông tin về cô đã bị xóa khỏi cơ sở dữ liệu của chính phủ và các đồng nghiệp của cô đã được yêu cầu tung tin đồn về cô. Họ đã xóa tất cả thông tin về tôi. Và họ cũng bảo mọi người tung tin đồn về tôi, rằng tôi là kẻ nói dối, tôi không biết gì cả, tôi vừa giết một con chuột hamster trong phòng thí nghiệm. Họ sẽ cố gắng khống chế gia đình và bạn bè của tôi, và rồi khiến tôi đột nhiên biến mất, cô Diêm nói. Nhà virus học Diêm Lệ Mộng từng làm việc tại một trường đại học danh tiếng của Hồng Kông, một trong những trung tâm hàng đầu thế giới nghiên cứu về các bệnh truyền nhiễm, và là một mắt xích quan trọng trong mạng lưới dịch tễ học toàn cầu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Cô Diêm cho biết cô là một trong những nhà khoa học đầu tiên nghiên cứu về loại virus corona, sau này gọi là COVID-19. Cô nói rằng vào cuối tháng 12 năm 2019, cô đã được cấp trên yêu cầu bí mật điều tra một ổ dịch giống SARS xuất hiện ở Trung Quốc. Thông qua mạng lưới liên lạc với các nhà khoa học và y bác sĩ mà cô có, cô nói đã tình cờ phát hiện ra việc cố tình che giấu dịch bệnh. Bằng chứng của cô về việc virus có thể lây từ người sang người, và Bắc Kinh cố tình bóp méo các chi tiết về nguồn gốc của virus đã bị phớt lờ. Khi số người chết ngày càng tăng lên, tiến sĩ Diêm cảm thấy cô có trách nhiệm đạo đức phải lên tiếng. Cô Diêm cho biết, tôi là một bác sĩ y khoa và cũng là một tiến sĩ. Tôi làm việc với rất nhiều chuyên gia hàng đầu trên thế giới. Và vì tôi có 2 bằng cấp từ Trung Quốc đại lục nên tôi là người được giao nhiệm vụ điều tra bí mật về bệnh viêm phổi mới ở Vũ Hán. Trong quá trình điều tra, những gì tôi phát hiện được tôi đã báo cáo với cấp trên của mình, nhưng không có phản hồi vì mọi người đều lo lắng. Vì vậy tôi đã giữ im lặng. Tôi biết tôi phải nói với mọi người vì nó khẩn cấp, và tài khoản của một YouTuber nổi tiếng Trung Quốc ở Mỹ đã đưa tin. Thế giới đã biết rằng Trung Quốc đã phát hiện ra Covid và có sự lây truyền từ người sang người. Tiến sĩ Diêm nói rằng cô không thấy ai phản hồi với các báo cáo của cô về sự lây truyền từ người sang người, và dù lo sợ chính quyền Trung Quốc, nhưng cô không thể giữ im lặng. Ngay từ đầu tôi đã quyết định đưa thông điệp này ra thế giới, bởi vì tôi là bác sĩ và tôi biết nếu tôi không nói sự thật với thế giới, bản thân tôi sẽ hối hận trong tương lai, cô nói. Nữ tiến sĩ tiếp tục, tôi chưa bao giờ nghĩ điều này sẽ xảy ra khi tôi thực hiện một cuộc điều tra bí mật. Tôi nghĩ tôi sẽ nói chuyện với cấp trên của mình và họ sẽ thay mặt chính phủ làm điều đúng đắn. Nhưng những gì tôi thấy là không ai phản hồi điều đó. Mọi người sợ hãi chính phủ, nhưng đây là điều khẩn cấp. Vào thời điểm Tết Nguyên đán, tôi biết đây là một loại virus nguy hiểm và tất cả những điều này có nghĩa là tôi không thể giữ im lặng. Con người và sức khỏe toàn cầu đang gặp nguy hiểm. Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc đã phủ nhận phòng thí nghiệm là nơi khởi nguồn của virus, tuyên bố rằng không có bằng chứng cho thấy virus corona chủng mới được tạo ra từ đó. Chủ tịch Hạ viện Mỹ bị kiến nghị truy tố vì đi làm tóc không đeo khẩu trang. Yêu cầu kiến nghị truy tố Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đang thu hút sự chú ý sau khi bà bị bắt gặp đi làm tóc nhưng không đeo khẩu trang.
Ít nhất 16.000 người đã ký vào một đơn kiến nghị yêu cầu truy tố Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi vì không đeo khẩu trang khi đi làm tóc tại cửa hàng hồi tuần trước. Kiến nghị này chỉ còn thiếu 4.000 chữ ký so với mục tiêu đề ra, theo Daily Mail. Kiến nghị thúc giục cảnh sát trưởng San Francisco William Scott truy tố bà Pelosi, còn kèm theo cả một lá thư với nội dung luật pháp không chỉ dành cho những người thấp cổ bé họng. Bà Nancy Pelosi không chỉ vi phạm các quy định về y tế mà còn phá hoại việc kinh doanh vì không nhận trách nhiệm. Ở mức độ tối thiểu, bà Nancy Pelosi phải bị truy tố ở San Francisco vì không tuân thủ các quy định về dịch COVID-19 ngay bây giờ. Kiến nghị truy tố được mạng lưới truyền thông hành động đăng tải. Mạng lưới này từng thề phơi bày và thay thế truyền thông tự do. Trang mạng lưới truyền thông do Ken Lacoste, một cố vấn của cố lãnh đạo Fox News Roger Lees. Salon S3F nằm ở khu Cao Hollow trở thành chủ đề của nhiều bài báo sau khi bà Pelosi bị phát hiện bỏ qua các chỉ dẫn y tế thời đại dịch khi đến làm tóc tại cửa hàng này. Hồi tháng 7, bà Pelosi tuyên bố mọi hạ nghị sĩ phải đeo khẩu trang khi bỏ phiếu ở Hạ viện. Nhà lãnh đạo này cho rằng việc không đeo khẩu trang là vi phạm nghiêm trọng quy định, có thể khiến thành viên đó phải rời Hạ viện. Biden chọn Oakley cho thương vụ TikTok tại Hoa Kỳ. Thỏa thuận sẽ được thay đổi thành một sự tái cơ cấu thay vì một thương vụ mua bán. Biden, công ty chủ quản của TikTok tại Trung Quốc, đã chọn một tập đoàn do Oakley Corp đứng đầu trong thương vụ bán hoạt động của ứng dụng video ngắn TikTok tại Hoa Kỳ, loại bỏ các nhà thầu đối thủ bao gồm Microsoft, một nguồn tin cho biết hôm 13 tháng 9 theo Reuters. Biden đã đàm phán để bán doanh nghiệp TikTok tại Hoa Kỳ kể từ tháng 8, khi Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đe dọa sẽ cấm mạng xã hội này nếu nó không được bán cho một nhà thầu Mỹ với hạn chót là ngày 15 tháng 9. Nguồn tin cho biết thương vụ sẽ được thay đổi thành một sự tái cơ cấu thay vì là một vụ mua bán. Theo đó, Oakley sẽ là đối tác công nghệ của Biden và sẽ xử lý dữ liệu người dùng Hoa Kỳ của TikTok. Tuy nhiên, hiện không rõ khối lượng hoạt động của TikTok tại Hoa Kỳ mà Biden và các nhà đầu tư của nó sẽ tiếp tục sở hữu là như thế nào. Biden sẽ cần được chính phủ Hoa Kỳ và Trung Quốc phê duyệt thỏa thuận này. Hiện không rõ liệu Tổng thống Trump vốn muốn một công ty công nghệ Hoa Kỳ sở hữu phần lớn cổ phần của TikTok ở Hoa Kỳ có chấp thuận thỏa thuận như thế hay không. Hai công ty Biden và Oakley hiện vẫn chưa trả lời ngay về thông tin của chủ đề xuất trên. Nhà Trắng từ chối bình luận về thông tin này. Trước đó, vào ngày 13 tháng 9, Microsoft cho biết công ty này đã được Biden thông báo rằng họ sẽ không bán các hoạt động của TikTok tại Hoa Kỳ cho Microsoft. TikTok gần đây đã trở thành ứng dụng rất phổ biến với các thanh thiếu niên ở Hoa Kỳ và có gần 1 tỷ người dùng trên toàn thế giới. Công ty nghiên cứu eMarketer ước tính TikTok có hơn 52 triệu người dùng ở Mỹ, đã tăng khoảng 12 triệu kể từ khi đại dịch viêm phổi Vũ Hán bùng phát. TikTok đặc biệt phổ biến với người dùng điện thoại thông minh trẻ tuổi. Chính quyền Tổng thống Trump đã có những hành động mạnh mẽ nhằm trừng phạt các ứng dụng mạng xã hội thuộc sở hữu của công ty Trung Quốc như TikTok và WeChat vì đã tiếp tay cho chính quyền này trong cuộc chiến thông tin chống lại Hoa Kỳ. Trong một cuộc phỏng vấn với Fox News vào ngày 12 tháng 7, Cố vấn an ninh quốc gia ông Navarro khẳng định rằng những gì người dân Mỹ phải hiểu là tất cả dữ liệu có trong các ứng dụng di động mà trẻ em rất thích thú ấy sẽ đi ngay đến các máy chủ ở Trung Quốc, quân đội Trung Quốc và Đảng Cộng sản Trung Quốc. Sấm sét từ Quốc hội Mỹ, gần 2 năm 366 dự luật nhắm vào Trung Quốc. Chính quyền Tổng thống Trump đưa ra các biện pháp dự luật nhằm vào Trung Quốc gần như mỗi ngày. Theo bài viết của cố vấn cấp cao Scott Kennedy từ Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế, kỳ Quốc hội thứ 116 của nước Mỹ đang có những biện pháp mạnh với Trung Quốc hơn bao giờ hết. Các hoạt động liên quan đến Trung Quốc của kỳ Quốc hội này tăng vọt trong 2 năm qua. Dữ liệu cho thấy từ khi kỳ Quốc hội 116 bắt đầu vào tháng 1 năm 2019, ít nhất 366 dự luật liên quan đến Trung Quốc đã được giới thiệu. Phần lớn các dự luật đều giải quyết một vấn đề riêng lẻ, còn lại giải quyết nhiều vấn đề liên quan đến Trung Quốc cùng một lúc. Các dự luật này tập trung chủ yếu vào thương mại và đầu tư. Bên cạnh đó là an ninh chuỗi cung ứng, quốc phòng và an ninh quốc gia, nhân quyền và dân chủ, virus corona và nhập cư. Không những số dự luật gia tăng, tần suất các dự luật xuất hiện cũng cao hơn. Bắt đầu nhảy vọt từ tháng 3, số dự luật liên quan đến Trung Quốc của Quốc hội Mỹ tăng mạnh vào tháng 5, phần lớn liên quan đến phản ứng với đại dịch COVID-19, giải quyết khó khăn về chuỗi cung ứng và mở rộng khả năng sản xuất nội địa. Sự gia tăng mạnh mẽ các dự luật phản ánh sự quan tâm ngày càng tăng tới Trung Quốc trong nhiều khía cạnh, chính sách đối ngoại và đối nội của Mỹ. Cùng với đó là tầm quan trọng chính trị đối với các thành viên Quốc hội khi tham gia vào chính sách Trung Quốc, ông Kennedy viết.
Xem xét ở góc độ đảng phái, dữ liệu cho thấy những điểm giống và khác nhau đáng chú ý giữa cách ứng xử của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa. Các thành viên Đảng Cộng Hòa trong Quốc hội Mỹ có phần tích cực hơn và bảo trợ cho nhiều dự luật liên quan đến Trung Quốc hơn so với Đảng Dân Chủ, nếu không tính các dự luật đồng bảo trợ. Nhìn chung, sự chú ý của Quốc hội Mỹ với Trung Quốc tăng đáng kể cả ở Hạ viện và Thượng viện. Tuy nhiên, trong số 366 dự luật được đưa ra, chỉ có 19 được Hạ viện thông qua, 7 được Thượng viện thông qua, 12 được cả hai viện thông qua và ký thành luật. Kết luận cơ bản là có nhiều ý tưởng được đề xuất hơn là những gì được thực hiện. Từ quan điểm định lượng, theo cách nói của Trung Quốc, có thể thấy ở đây sấm sét lớn nhưng mưa thì nhỏ, theo Kennedy. 12 dự luật được ký thành luật, dù vậy cũng mang đến những tác động đáng kể. Mối quan tâm của cả hai đảng ở Mỹ với chính sách Trung Quốc trở nên nổi bật khi thông thường họ khác biệt nhau trên nhiều vấn đề. Sự quan tâm này được dự đoán sẽ còn tiếp tục tăng trong thời gian tới và không chỉ phản ánh trong các dự luật mà còn sẽ là các phiên điều trần liên quan đến các vấn đề quan trọng, các cuộc điều tra, văn kiện Quốc hội liên quan. Sấm chớp từ Quốc hội Mỹ kỳ 116 có thể mở đầu trong mưa rào vào kỳ Quốc hội 117 sẽ bắt đầu vào tháng 1 năm 2021. Anh hối thúc đưa tàu sân bay tới Biển Đông. Bộ Quốc phòng Anh được yêu cầu triển khai tàu sân bay HMS Queen Elizabeth tới Biển Đông để chống lại sự bành trướng của Trung Quốc. Báo Daily Express của Anh hôm 13 tháng 9 dẫn lời nghị sĩ Andrew Bowe cho biết Bộ Quốc phòng Anh nên mở to mắt trên những điều đang xảy ra và triển khai tàu sân bay đến Thái Bình Dương. Phát biểu tại Hạ viện tuần rồi, ông Bowe cảnh báo quy mô và tốc độ phát triển của hạm đội Trung Quốc là lời cảnh báo rõ ràng về quyết tâm trở thành siêu cường hàng hải của Bắc Kinh. Hải quân Trung Quốc đã mở rộng đáng kể từ năm 2014 với hạm đội gồm 335 tàu, với việc cả Mỹ và Úc đều bác bỏ yêu sách chủ quyền lãnh thổ và hàng hải của Trung Quốc ở Biển Đông vào tháng 7. Đã tới lúc Anh tham gia, phản ứng sự xâm phạm không chính đáng và bất hợp pháp một cách quyết đoán. Chỉ mới tuần trước, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã phóng một loạt tên lửa tầm trung vào Biển Đông, ông Bowe nói. Hồi tháng 6, Mỹ cáo buộc Trung Quốc cố gắng xây dựng một đế chế hàng hải ở vùng biển giàu năng lượng này, nhưng Bắc Kinh đã bác bỏ. Khi còn là Bộ trưởng Ngoại giao hồi năm 2017, ông Boris Johnson từng ám chỉ việc triển khai tàu HMS Queen Elizabeth tới Biển Đông. Nhưng trong tuần này, Bộ Quốc phòng Anh cho biết chi tiết của kế hoạch vẫn đang được hoàn thiện. Tàu sân bay HMS Queen Elizabeth vào tuần rồi đã có các cuộc diễn tập huấn luyện ngoài khơi. Tàu này dự kiến đi vào hoạt động trong năm 2021. Bản tin vừa rồi cũng kết thúc phần bình luận của đài chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.